Tôi không dám giúp đỡ người lạ nữa. Trải nghiệm này khiến tôi không bao giờ quên. Sau khi tôi giúp bà bầu qua đường, phát hiện người phụ nữ mang thai này sống cùng khu phố với tôi. Vào khu phố, bà bầu lại nói cùng đơn vị với tôi. Chúng tôi cùng vào thang máy, nhìn chằm chằm vào tầng 211 tối tăm trên thang máy. Tôi cảm thấy hơi lạ. Chỉ cần nhìn và giữ bụng, phụ nữ mang thai thở hổn hển. Trông cô ta khoảng 40 tuổi, ăn mặc đơn giản. Tôi hỏi, có phải chị quên nhấn thang máy không? Chị sống ở tầng mấy? Em sẽ nhấn giúp chị. Trên đường đi, chị gái mang thai đều có vẻ mặt hiền lành. Cảm ơn. Tiếp tục nói chuyện với tôi, nhưng điều kỳ lạ là bắt đầu vào thang máy, hắn đều bình tĩnh mặt không nói chuyện. Trong lòng tôi kỳ lạ, không thể giải thích được. Một cửa thang máy mở rồi, tôi lại gọi chị gái mang thai một tiếng, hắn vẫn không nói gì. Sự kỳ lạ không thể tả nổi đang lơ lửng trong trái tim tôi. Tôi chợt nghĩ, giờ đây, những kẻ buôn người mới sử dụng nhiều phương pháp khác nhau để theo dõi đối tượng mục tiêu. Có thể nhìn chị gái mang thai run rẩy, đi bộ rất khó khăn. Tôi lại cảm thấy mình quá lo lắng. Thấy cửa thang máy sắp đóng lại, tôi nhanh chóng nhấn và giữ nút. Chị ơi, tôi đến rồi. Nửa đùa nửa thật nói, chị ơi, chị không phải là hàng xóm mới của nhà em chứ? Xong, chị gái mang thai trông đột nhiên phản ứng lại. Hắn lập tức cười nói, đúng, chúng ta là hàng xóm. Chị cũng là tầng 211, gần đây mới chuyển đến. Trái tim tôi đập thình thịch. Loại căn hộ nhỏ đều là loại căn hộ lớn, một thang 2 hộ, tương ứng là 2101 và 2102. Tôi sống 2101. 2102 là một cặp vợ chồng trẻ. Tôi biết, không có hàng xóm mới nào cả. Tôi cố gắng giữ nụ cười. Chị ơi, em và chị thật sự có duyên phận. Bà bầu nắm lấy cánh tay tôi, nước mắt. Phải, cô gái, chị thấy em ngay từ cái nhìn đầu tiên đã rất tốt. Nếu không phải gặp em, chị không biết làm thế nào để về nhà. Chúng ta làm phụ nữ thật không dễ dàng. Em nói có phải không? Hắn nói xong, nắm tay tôi nhận thấy bàn tay chị ấy nắm lấy tôi cứ run rẩy, trên trán đều là mồ hôi. Chắc là chị ấy rất khó chịu. Tôi nhớ lại những khó khăn khi mang thai con gái. Cân nặng tăng vọt đến giai đoạn sau đi vài bước là thở hổn hển. Đột nhiên cảm thấy có phải tôi nghĩ quá nhiều không? Có thể là hàng xóm hai vợ chồng nhỏ đưa người thân đến. Tôi thấy nhẹ nhõm khi nghĩ như vậy. Tôi đỡ chị gái mang thai ra khỏi thang máy, sau đó nói, chị ơi, chị đợi em ở đây, em sẽ gõ cửa giúp chị. Tôi đang đi đến cửa số 2102, bà bầu đột nhiên nắm lấy cánh tay tôi. Không có ai ở nhà. Em ơi, chị đến nhà em ngồi một chút đi, bụng chị khó chịu quá. Tôi vẫn chưa gõ, sao hắn lại chắc chắn không có ai? Tôi nhìn chị gái mang thai, trong mắt đột nhiên hiện lên khẩn cấp. Trong lòng không thể giải thích được hoảng sợ. Giọng nói của tôi đã có chút giọng nói rồi. Chị ơi, em sẽ đưa chị đến bệnh viện. Nếu chị thực sự có vấn đề gì, em không thể chịu trách nhiệm này. Chị đã nói là sẽ không đi, chị đến nhà em nằm một lát là được rồi. Chuông báo động trong tim tôi vang lên, cảm thấy có gì đó không ổn. Bây giờ nhà tôi không có ai, chồng đi công tác rồi. Ngoài ra, lát nữa tôi còn phải đến nhà trẻ đón con cái 4 tuổi tan học. Tôi giả vờ hứa, nhưng lại để mắt đến. Chị ơi, chị chờ một chút. Tôi mở cửa trước. Tôi dừng bước một chút. Đi bộ đến 2102, chìa khóa cắm vào. Sai liên tục, lạ thật. Sao không mở được? Tôi quay lại nhìn phản ứng của chị gái mang thai, giả bộ vẻ mặt bối rối. Chị ơi, em mang nhầm chìa khóa rồi, cửa không mở được. Làm sao đây? Chị gái mang thai mặt hơi phân. Làm sao có thể mang nhầm chìa khóa? Cô gái, em không muốn tôi vào nhà của em phải không? Tôi tê ngay lập tức. Tất nhiên tôi sẽ không mang nhầm chìa khóa, bởi vì nhà tôi sống là 2101. Nếu chìa khóa có thể mở cửa 2102, thật sự là gặp ma rồi. Tôi đang đi bộ khẩn cấp về phía thang máy. Âm thanh đều có chút vấp ngã. Móc chìa khóa của đồng nghiệp và tôi mua cùng nhau. Chắc là lấy nhầm rồi. Chị ơi, chị đợi em ở đây nhé. Tôi đến quản lý lấy chìa khóa dự phòng. Không chờ hắn phản ứng lại, tôi đã giữ thang máy. May mà lần này thang máy không có người dùng. Tôi đi thẳng vào. Khoảnh khắc cửa thang máy đóng lại, tôi cũng nghe thấy hắn ở bên ngoài hô to tên tôi. Tiểu Mao, đừng chạy. Tôi chưa bao giờ nói với cô ấy tên của tôi. Làm sao hắn biết được? Tôi vào thang máy, lập tức mở điện thoại ra, bắt đầu nhìn cửa nhà tôi. Nhưng camera trùng cửa. Vừa rồi một mặt vất vả đỡ eo thở hổn hển phụ nữ mang thai, sau khi thấy tôi rời đi, lập tức đứng thẳng lên. Mặt hắn tối sầm, bắt đầu gọi. Giám sát không có âm thanh, vì vậy tôi không thể nghe thấy chính xác những gì cô ấy nói. Chơi điện thoại xong, phụ nữ mang thai đi thẳng về phía cầu thang. Gối rơi từ trong quần áo hắn. Hắn hoảng hốt, nhanh chóng nhặt lên, đặt vào quần áo. Chúa ơi, ngay cả mang thai cũng là giả. Tôi không thể tưởng tượng được, nếu vừa rồi tôi trực tiếp mở cửa, chuyện gì sẽ xảy ra. Tôi nhanh chóng gọi cho chồng tôi. Với tiếng khóc, nói chuyện vừa xảy ra với chồng tôi.
Mô tả ngắn gọn một lần, chồng nói anh ấy sẽ nhanh chóng về. Bảo tôi chú ý an toàn, tôi không dám về nhà. Liền trốn ở cửa tiểu khu, từ quán trà sữa nhìn vào. Sau một thời gian, cuối cùng cũng nhìn thấy bà bầu già đó đi ra với cái bụng to. Tôi sắc thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại nhìn thấy chiếc xe bánh mì đậu bên kia đường. Cửa đột nhiên mở ra, đi xuống hai người đàn ông trung niên. Người phụ nữ mang thai giả đi về phía hai người đàn ông, họ là một nhóm. Ba người không biết nói cái gì. Rồi bà bầu giả nhảy vào xe. Ba người cùng nhau biến mất ở góc đường. Tôi ở lại đây. Toàn thân nổi da gà đều đứng lên. Lúc này điện thoại của tôi đổ chuông, là điện thoại của giáo viên hiệu trưởng trường mẫu giáo của con gái. Tôi hơi hoảng. Bây giờ vẫn chưa tan học. Sẽ không có gì xảy ra chứ? Cho mẹ Sán Sán. Sán Sán đã về nhà chưa? Chưa, tôi đang định đón con bé. Có chuyện gì xảy ra vậy giáo viên Trương? Sán Sán hình như mất tích. Tim tôi ngừng đập một giây. Chúng tôi đã tìm 1 tiếng rồi. Vẫn không tìm thấy điện thoại của con. Đồng hồ cũng để trên giường nhỏ, nghỉ trưa không mang theo. Làm sao? Trái tim dường như sẽ nhảy ra khỏi lồng ngực vào giây tiếp theo. Tôi nhanh chóng đi ra ngoài. Con gái học trong trường mẫu giáo tư thục. Đến nhà tôi không xa đâu, 10 phút đi bộ. Trước khi tôi và chồng tôi, những người khác không thể vượt mặt giáo viên, đưa con gái đi. Nhưng bây giờ cô giáo lại nói với tôi, đứa bé bị mất ngay trước mắt cô ta. Tôi vừa đi vừa mở camera giám sát, chuyển đổi mấy vị trí. Quả nhiên không nhìn thấy bóng dáng của con gái. Nhanh chóng chạy đến trường mẫu giáo. Đến trường mẫu giáo, tôi không quan tâm đến trách nhiệm giải trình, buộc bản thân bình tĩnh lại. Khi nào thì phát hiện ra camera giám sát bị mất tích. Giám đốc nhanh chóng gọi camera giám sát chỉ cho tôi xem. Lúc ngủ trưa, giáo viên giúp Sán Sán tháo đồng hồ điện thoại ra, đặt ở đầu giường. Sau khi thức dậy, tất cả trẻ em xếp hàng đi vệ sinh. Sán Sán không theo kịp, đi ra ngoài một mình. Giáo viên không nhìn thấy Sán Sán. Đi đến lớp học, trong sân tìm. Nhìn thấy Sán Sán trong sân, hình như đang tìm kiếm thứ gì đó khắp nơi. Gọi con bé trở lại từ xa, quay đầu lại thì biến mất. Con gái muốn tìm gì, tại sao không nói với giáo viên? Bên kia có bảo vệ. Nhà trẻ chỉ có một lối ra, không thể ra ngoài được. Tôi sẽ tiếp tục điều chỉnh thời gian giám sát trong sân. Tôi nhanh chóng nhìn thấy một bóng người quen thuộc. Một người phụ nữ đang có cái bụng to, vẫy hàng rào và vẫy tay chào con gái. Cảnh sát trường sao bên này vẫn chưa đến. Không phải nói đã tìm 1 tiếng rồi sao? Giáo viên chưa ấp úng, cúi mắt. Nhà trường không cho gọi cảnh sát. Tôi trực tiếp nổ tung, không báo cảnh sát là sao? Chủ tịch nhìn cô Trương một cái. Nhanh lên, nói chuyện mẹ Sán Sán. Tâm trạng của bạn tôi có thể hiểu, nhưng bạn cũng thấy trẻ em không thể ra khỏi trường mẫu giáo. Chắc là ở đâu đó. Chúng tôi tìm lại. Nếu gọi cảnh sát thì hỗn loạn lớn rồi. Phụ huynh đều biết, chúng tôi để mất đứa bé dưới mí mắt. Ai còn dám đưa con đến trường của chúng tôi? Tôi trực tiếp vất tay của hiệu trưởng, gần như hét lên rằng con gái tôi tốt nhất là không sao. Nếu có cái gì không tốt, tôi sẽ bắt các người phải chịu trách nhiệm pháp lý. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cảnh sát ngay lập tức. Cảnh sát sẽ đến trong vài phút nữa. Nhưng mà lúc này con gái tôi lại tự mình xuất hiện. Con gái dụi mắt, gọi mẹ qua đám đông. Tôi chạy tới và ôm con gái vào lòng. Không thể không khóc. Con chạy đi đâu vậy? Chúng ta tìm con đều tìm điên rồi. Dì bảo con đào lộ trên núi giả chờ dì. Dì nói muốn tặng con một con chó sữa nhỏ. Nhưng con đã đợi rất lâu rồi, dì ấy vẫn chưa đến. Con buồn ngủ quá nên ngủ thiếp đi. Trong lòng tôi chuông báo động vang lên cái gì gì. Gì nào? Con gái vẽ bụng. Trong bụng có một cô bé.